tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, tại thủ đô Hà Nội được dự báo khả năng khoảng 70 đến 80% có nhiệt độ giảm xuống dưới 10 độ trong đợt rét đậm rét hại này. Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Và hôm nay là một video rất là đặc biệt. Video này chính là mình thực hiện trải nghiệm 7 ngày làm vô gia cư. Có nghĩa trong video này mình sẽ ở ngoài đường và sống như là một người vô gia cư. Mình luôn luôn rất tò mò, người vô gia cư ngủ ở đâu, họ ăn uống ra làm sao, họ kiếm tiền kiểu gì và họ duy trì cuộc sống của họ như thế nào. Mình đang rất tò mò những thứ đó. Thế nên mình sẽ trải nghiệm 7 ngày làm người vô gia cư. Và trước khi đi, mình đã phải ăn một bữa thật no, tắm một lần thật đã và đem theo đủ đồ đạc, máy quay, quần áo để mình có thể ở ngoài trong những ngày tới. Mình có đem theo ít đồ cá nhân, dây sạc điện thoại, bàn chải, một quyển nhật ký, một quyển sách, thêm một cái áo nữa phòng khi rét quá, và cái máy quay này. Được rồi, chúng ta chuẩn bị lên đường thế nào? Mình cũng xin chia sẻ với các bạn, đây không phải là một thử thách ngu hay gì cả. Chỉ là mình muốn trải nghiệm cái cuộc sống của người vô gia cư để mình có thể đồng cảm với họ và mình biết thêm được nhiều câu chuyện từ người vô gia cư hơn. Thế là mình chào tạm biệt mọi người và xách ba lô lên mà đi. Tạm biệt căn nhà, tạm biệt xe đạp, tạm biệt cái ghế, tạm biệt cái lò vi sóng, tạm biệt tất cả những thứ trong nhà này. Bye bye. Vào ngày đầu thì mình không thể nghĩ được một chỗ ngủ nào khác. Thế là mình phải đành ra công viên ở gần nhà. Ok, mình đã đến nơi rồi và mình nghĩ hôm nay mình sẽ tá túc ngủ ở trong công viên vậy. Lúc này thì cả cái giường của mình thu bé lại chỉ bằng một cái ghế băng. Cái ghế này là chỗ mà mình sẽ ngủ vào ngày hôm nay. Thật sự bây giờ tinh thần của mình đang rất là không ổn định. Và mình cố gắng nằm trằn trọc trên chiếc ghế băng. Nhưng thật sự thì mình không thể nào ngủ được. Bởi vì thứ nhất, khi mà các bạn đã ở ngoài đường là tất cả những cái gì, những cái nguy hiểm có thể xảy ra với các bạn bất cứ lúc nào. Bây giờ đã là 12 giờ rồi nhưng mà mình vẫn chưa thể nào mà ngủ được. Thứ nhất là bây giờ hiện tại đang rất là lạnh, chỉ có 10 độ thôi. Sương nó cứ tràn xuống. Chắc mình phải lấy thêm cái áo khoác nữa ra mặc, đắp vào một người. Và thứ hai là hiện giờ mình đang rất nhạy cảm. Bây giờ chỉ cần có cái tiếng gì chạy qua thôi, mình thật sự là bây giờ mình đang rất là sợ. Đúng kiểu hoảng loạn ấy. Mình sợ lắm. Mình sợ là ví dụ như là mình đang ngủ ấy thì sẽ có ai đến. Mình không biết được. Chưa kể là còn lạnh nữa. Bây giờ là 11 giờ 30. Thời tiết bây giờ vào khoảng 10 độ C và mình đang ở trong đêm đầu ngủ ngoài trời, là người vô gia cư. Tại sao mình lại làm cái này cái chứ? Và cả hai yếu tố đó đã khiến mình không tài nào ngủ được. Phải nói thật là cứ phải tầm 30 phút mình lại bị bật dậy một lần. Nó làm cho các bạn như kiểu vào trong cái trạng thái là nửa tỉnh và nửa ngủ. Các bạn vẫn tỉnh để các bạn biết được có những gì xung quanh, để các bạn có thể đề phòng cơ thể của bạn đưa vào cái trạng thái như thế. Nhưng bạn vẫn muốn ngủ và bạn cần phải nghỉ ngơi. Thật sự đó là một cái cảm giác không hề dễ chịu một chút nào. Và tất nhiên là mình cực kỳ mệt mỏi. Mình vừa bị gió lạnh đánh thức dậy. Thật sự thì cảm giác của mình bây giờ là tại sao vẫn chưa hết đêm. Mình ngủ bắt đầu từ 12 giờ và bây giờ mình đã ngủ được 2 giấc. Bây giờ vào lúc 2 giờ sáng, mới vào được 2 giờ sáng. Lúc mình nhìn đồng hồ mình cảm thấy sao đêm nay nó dài thế. Và cứ như thế, đêm đầu tiên của mình trôi qua. Sáng hôm sau mình đã phải dậy vào lúc 5 giờ sáng để có thể chạy đi trốn lúc bảo vệ đi tuần. Và lúc đó mình chỉ biết là lang thang, không biết đi đâu cả. Nhân tiện chỗ mình ngủ là ở gần trường, thế nên là cứ mỗi sáng mình đều đem kem đánh răng ra đó để đánh răng. Có thằng vô gia cư nào mà lại phải đi học cơ chứ. Trong chuyến đi đợt này mình sẽ có 2 luật.
Luật thứ nhất đó chính là mình chỉ có 200.000 để tiêu trong cả tuần. Không cần biết là mình tiêu gì, mình chỉ có 200.000. Và luật thứ hai đó chính là không được đi ăn xin. Và các bạn tò mò là mình tiêu số tiền 200.000 đó như thế nào ư? Mình chia ra mỗi bữa chỉ được 10.000, 3 bữa một ngày. Và mỗi bữa mình sẽ ăn bánh bao hoặc là bánh mì trứng. Đó là cách tốt nhất để mình có thể tiết kiệm tiền tối đa cho chuyến đi lần này. Mình phải nói rằng là mình ăn bánh bao, bánh mì đến phát ngán rồi. Nhưng mà được cái ấy, với cái mặt tích cực của việc ăn bánh mì với bánh bao đó chính là cả hai món đấy đều không có rau. Và không có rau thì các bạn sẽ bị táo bón. Bị táo bón nghĩa là các bạn sẽ không đi ỉa được. Thì đấy là một cái lợi ích trong cái việc thực hiện thử thách thì thôi. Mình không phải mất thời gian hay là phải căn thời gian đi ỉa. Và rồi đến ngày thứ hai, thật sự là bây giờ mình phải tìm một cái giải pháp gì đó thôi. Ngoài kia quá lạnh và mình không thể ngủ được. Mình nghĩ chỗ đằng kia có vẻ ổn. Các bạn ạ, phải nói thật là rất may mắn vì Tình đã tìm được tấm bìa này. Ui, có tấm bìa này lót đấy thì đêm nay nó sẽ đỡ lạnh hẳn. Và có cái để chắn gió nữa. Số mình may thật, mình nhặt được nó ở ngoài đường. May thì mà nhìn thấy. Các bạn ạ, bây giờ là 11h30 rồi. Và may quá là mình tìm được cái chỗ này, cái ống này để mình có thể chui vào. Mình ngủ ở đây và may là mình cũng kiếm được miếng bìa để chắn gió. Chắn gió trong... chứ không chỗ này luồn gió mạnh lắm. Thật sự là may thật mình kiếm được chỗ này. Chứ không là nói thật ngủ có bên cầu giấy mà nó trống ấy, với cả xương nó xuống. Xong rồi thật sự mình rất sợ khi ngủ ở đấy vì nó trống lắm. Như kiểu là mình cảm thấy như kiểu là kiểu gì cũng sẽ có người đến và kề vào cổ mình ấy. Nhưng các bạn có biết điều khó chịu khi sống sót ở bên ngoài? Kể cả khi mình đã có tấm bìa để chắn gió rồi, nhưng thời tiết Hà Nội đang rất khó chịu. Vào tầm khoảng 2 đến 3 giờ sáng, thời tiết rất là bình thường, có thể còn ấm và nhiệt độ rơi vào tầm khoảng chỉ là 14-15 độ thôi. Nhưng mà cho đến bắt đầu từ 4 giờ sáng là thời tiết Hà Nội hiện tại đang xuất hiện sương độc. Nó tràn xuống và nó thay đổi nhiệt độ một cách đáng kể. Nó rất dễ làm mình bị sốc nhiệt. Thế nên là mình chỉ có thể ngủ 2 đến 3 giấc nông vào lúc khoảng thời gian từ 1 đến 3 giờ sáng. Còn tầm từ 4 giờ sáng trở đi bạn có muốn ngủ, ông trời không cho bạn ngủ. Các bạn ạ, bây giờ là 2 giờ sáng và cũng là lần thứ 3 trong đêm nay mình thức dậy rồi. Thực sự thì không cần phải để mình nói, các bạn cũng biết là những cái giấc ngủ ngoài đường nó rất là khó chịu. Nó có tiếng xe cộ làm bạn thức giấc và nó có những cái nguy hiểm cận kề. Và quan trọng nhất ấy, cái mà làm mình ốm và hôm nay mình cảm thấy rất là mệt mỏi, đó chính là xương. Tối hôm qua xương nó tràn xuống và lạnh lắm các bạn ạ. Dính vào xương nguy hiểm lắm. Mình cứ đang nằm ngủ một lúc ấy là tự nhiên người mình nó chợt bật dậy. Mình không thể nào kiểm soát được cái đấy. Nên là phần lớn thời gian vào ban ngày là mình toàn ngủ bù thôi. Và các bạn muốn biết ngày của một người vô gia cư trải qua như thế nào ư? Thật sự cái cảm giác khiến mình rất khó chịu đó chính là cái cảm giác mà lang thang vật vờ. Bởi vì mình phải di chuyển từ rất sớm. Ví dụ như là mình ngủ ở trước cửa nhà người khác thì tầm vào khoảng 5 giờ sáng là mình đã phải dậy rồi. Mình phải đi chứ, để họ còn mở hàng, họ còn bán hàng nữa. Bây giờ là 4 giờ sáng và mọi người đã bắt đầu ra đây tập thể dục rồi. Điều đấy có nghĩa là mình sẽ phải đi ngay bây giờ, bởi vì mình không thể để mọi người nhìn thấy mình. Sau lúc đó từ khoảng 5 giờ sáng cho đến còn lại để cho đến buổi tối khoảng 11 giờ mình làm gì? Mình lang thang, cái cảm giác đó rất là khó chịu. Cảm giác mà các bạn không có gì để làm, không có mục đích sống và cứ thế sống vật vờ như một bóng ma ngày qua ngày. Bởi vì khi mà các bạn ngủ cái giấc đấy vào buổi tối ấy, sáng hôm sau các bạn mệt lắm, các bạn bắt buộc phải ngủ bù. Và mình phải nói thật, buổi sáng mình tranh thủ ngủ ở bất cứ đâu, công viên hay là mình chui vào thư viện ngủ tạm. Đó là những giấc ngủ của mình cảm thấy ngon nhất. Rồi trong những đêm tiếp theo thì thật sự là mình không thể chịu được cái lạnh này nữa và bắt buộc mình phải chui vào cây ATM để ngủ.
Và mình phải nói thật là cái cảm giác đấy rất là khó chịu. Mình chỉ mong làm sao mà cái tuần này trôi qua thật nhanh. Nhưng thật sự khi trải nghiệm 7 ngày làm vô gia cư, thời gian của các bạn nó phải nhân lên gấp 3, nó phải lâu gấp 3 lần bình thường. Vậy nên là mình cảm thấy mình đã làm người vô gia cư trong vòng 1 tháng trời vậy. Đêm nay chắc cũng phải là đêm thứ 5 rồi đấy. Và bây giờ mình đang ngủ ở trong cái cây ATM. Bởi vì là hôm nay gió quá. Nếu mà không ngủ ở đây thì chắc không có chỗ nào chân gió. Ngủ ngoài công viên với cả ngoài vỉa hè như mấy hôm trước là ma khỏi làm video. Ma khỏi làm video luôn đấy. Và mình phải nói thật, cứ mỗi khi đêm đến là khoảng thời gian mà mình rất sợ. Mình sợ có người sẽ đến cướp và trộm đồ của mình. Mình sợ là mình sẽ bị bắt cóc. Và còn cái lạnh nữa, thật sự là trải một tấm bìa ra và ngủ ở đấy, ngủ trước cửa nhà người ta, đó không được tính là một chỗ ngủ. Lúc đấy mình nhận thấy là ngay kể cả những cái điều đơn giản nhất như là có một cái giường để bạn có thể nằm thôi đã là một ao ước rất lớn rồi. Trải nghiệm này làm mình kiệt quệ cả về thể xác lẫn tinh thần. Và phải nói thật, hậu quả việc ngủ ngoài đường đó là mình suýt nữa sốt lên đến 40 độ. Mình cảm thấy toàn thân rất là mệt mỏi, không muốn đi đâu, không muốn làm gì. Và chỉ buồn nôn thôi. Ăn bánh bao với cả bánh mì vào xong cũng rất là buồn nôn. Nhưng mà không được nôn, bởi vì như thế thì sẽ đói. Và chính vì thiếu ngủ vào buổi đêm cho nên mình còn phải chịu triệu chứng hay quên nữa. Và rồi trong những ngày sau, mình quyết định đi tìm hiểu cuộc sống của người vô gia cư. Mình quyết định tìm hiểu họ, lắng nghe những câu chuyện của họ. Mình đến những nơi mà có đông người vô gia cư tập trung ở đấy. Mình bắt gặp một chú này mới đúng là người vô gia cư thật này. Các bạn ạ, bây giờ là mình đang ở trên con phố ở gần cái bệnh viện. Nên là mình theo mình biết ấy thì là người vô gia cư hay lên chỗ bệnh viện rất là nhiều. Và mình phải công nhận là có rất nhiều người vô gia cư ở đây. Và tối nay mình sẽ thử thức một đêm ở đây để xem họ sống qua một đêm như thế nào. Và rồi, mình đã mất hết tiền. Các bạn ạ, bây giờ là 4 giờ sáng và mình đang ở trên khu bệnh viện đấy. Mình biết là những cái khu này họ rất phức tạp nên là mình phải đề phòng. Nhưng mà hôm nay mình quên mình để tiền vào túi quần, nên là bây giờ lúc mà mình sờ ấy mất rồi. Số tiền sinh hoạt cho mấy ngày còn lại của mình mất rồi. Trời ơi. Vậy làm sao để mình tìm lại số tiền đã mất? Và mình phải kiếm sống trong mấy ngày tới kiểu gì? Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối video. Nếu các bạn muốn tìm hiểu thêm thì tất cả sẽ có trong tập tiếp theo.